brief and very precise, to the point. Whatever is actually useful in your clinical practice is what we want to really look at. Dạ, thì thầy không muốn làm các anh chị quá tải với các cái thông số, thì thầy sẽ trình bày một cách là ngắn gọn và chính xác những chỉ số mà có thể hữu ích cho cái việc quan sát của anh chị. Okay, so this is what we have done the soft tissue tracing and done the tracing, overall supervisory tracing, which includes the heart tissues, that is the skeletal elements, the teeth, and also the soft tissues, which is essentially the patient's profile. Dạ, thì đây là một cái hình tracing của một cái vẽ phim tổng thể. Thì trong cái khi các chị vẽ phim thì có vẽ các cấu trúc xương, các cấu trúc răng, các cấu trúc mô mềm. Như vậy thì trong cái phân tích mô mềm mình không có cần vẽ thêm gì nữa á, mình chỉ dùng cái đó, có vấn đề là mình phải làm các cái chỉ số. So we are essentially focused on only the soft tissue part here that you can see. Dạ, trong cái phân tích mô mềm thì chúng ta tập trung vào cái mô mềm này thôi, tức là cái đường màu đỏ thôi, cái đường nét màu đỏ này. This area we have already seen it, but we just focus only on the outline that you can see here, which is the integumental profile, or which is soft tissue profile of the face. Thì những cái cấu trúc mà đằng sau cái đường màu đỏ này là các chị đã xem và phân tích rồi, mình không chú trọng đó. Chúng ta chú trọng cái lớp bì bên ngoài của khuôn mặt, đó là cái đường viền interlumen, tức là cái lớp bì bên ngoài. Okay. So we need to have some points before we go ahead with the analysis part. And there are certain points which are common that are usually seen in heart tissue analysis, and certain points are little additional ones. And I want to keep the points also as minimum as possible. Chúng ta cần để phân tích thì chúng ta cần phải điểm mốc. Thì có những điểm mốc mô mềm, thầy sẽ cố gắng giới thiệu cái điểm mốc mô mềm nó rất là đơn giản, số lượng rất là ít để chúng ta có thể phân tích mô mềm. So we first look at the points, and they are only on the profile. This is only on the soft tissues. And the first point that you can see here is marked in the nasion point, and which is called a soft tissue nasion. We had a nasion here, which is a hard tissue nasion. But similarly, the deepest point here between the forehead and the base of the nose is the soft tissue nasion, and it is denoted as NA-. Dạ, thì cái điểm đầu tiên là điểm mốc của chúng ta là điểm nó tương ứng với điểm nasion của mô tứ, nhưng mà nó nằm trên mô mềm. Cái điểm đó được gọi là điểm nasion mô mềm, ký hiệu là N phải. So that's a soft tissue nasion, or NA-. Then we want to look at the tip of the nose, the most prominent point here. And this was not available in the heart tissue analysis here, because it's a new point. Dạ, cái điểm kế tiếp là một điểm mà là nhô nhất của đỉnh mũi, không có điểm tương ứng nó ở bên môn cứng. Cái điểm này là một cái điểm mới, đó là pronasale đó. And say it is pronasal or pronasale, which is indicated as point P. Đó, thì cái điểm này đặt tên là pronasal hay là pronasale, ký hiệu là điểm B, điểm đỉnh mũi. So the first point was soft tissue nasion. Second point is pronasale, nasally, whatever you pronounce it as, and the third point, which is cái điểm số 1 như vậy nhắc lại, điểm số nhất là nasion phải, điểm thứ hai là pronasal. Also the new point, and it is somewhere on the lower border of the nose, between the tip of the nose and the just above the upper lip base.
this particular leg that you see at the center of that, we call it the columella or COL. Và cái điểm thứ ba đó là điểm columella. Đó là cái bờ dưới của mũi, từ cái đỉnh mũi tới cái chỗ mà góc mũi á, tức là tới cái chỗ mà bắt đầu của môi. Cái đoạn đó chúng ta chia đôi ra thì cái điểm đó là cái điểm columella. Vì cái cấu trúc từ đỉnh mũi tới chỗ cái chân mũi, tức là chỗ bắt đầu của môi á, cái cấu trúc đó người ta gọi là trụ mũi, mà tiếng Anh nó gọi là columella. Trụ á thì column là trụ đó, cho nên thì cái điểm đó là columella, viết tắt là COL. And then we have subnasally, or we have a pronasal or pronasally with the tip of the nose, and we have the subnasally, which is denoted as capital S small n, subnasal. Dạ. Cái điểm kế tiếp á, là cái điểm dưới mũi, là cái điểm mà chia đôi á, là phân định ranh giới giữa mũi với lại môi trên. Điểm đó gọi là điểm subnasal, sub là dưới, nasal là mũi, viết tắt là x lớn hơn n nhỏ. So this point essentially, when you come from the tip of the nose to the lower border of the nose here, the nostrils, which is columella, we call it the columella of the nose, and then it comes down and it meets the uppermost part of the lip, and that's the point which is subnasal. Dạ. Như vậy thì chúng ta thấy chỗ nhô nhất của mũi là đỉnh mũi, mình đi theo từ đó trở xuống người ta gọi là cái bờ dưới của mũi, và đi đến cái điểm subnasal đó, cái đoạn đó người ta gọi là đoạn trụ mũi. Điểm trung tâm của từ pronasal đến subnasal là cái điểm trụ mũi là columella. Is this clear so far? Dạ, cho nên tới giờ này các chị thấy ok chưa? Anh thầy Dạ. thấy có ổn không anh chị? Yeah. Dạ, ổn thì nói ổn, mà không thì nói không. Còn im lặng thì không biết là ổn hay không. Yes or no? Yes. Yes. Yes, Đó. yeah. Okay. Chữ yes thì ai cũng biết hết rồi, sao không tiết kiệm không trả lời. Dạ. Đó là đặc tính của người Việt á. So we come to the little lower part of the face now, Dạ, bây giờ chúng ta đi tới cái phần phía dưới của khuôn mặt. and we come to the upper lip here. Upper lip, the most anterior point of the upper lip, which is called the upper lip anterior point. Yeah. ULA, upper lip anterior point, is essentially where the verbalian border starts and the skin portion of the upper lip, that particular point, and that is usually there's a little ridge there, there's a little groove there, and then that point is called as the upper lip anterior point. Cái điểm kế tiếp là cái điểm phía trước của môi trên. Đó là cái điểm phân định giữa cái bề mặt da và bề mặt môi đỏ của môi trên. Thì thường thường ở chỗ đó mình có cái rãnh. Thì cái điểm đó là upper lip anterior, mà viết tắt là ULA. Yeah. Then we have the similar point, Dạ. but in the lower lip. Instead of upper lip is the lower lip, but the point definition is just going to the same. Lower lip anterior point is LLA. Dạ. Thì điểm kế tiếp là nó cũng tương ứng như cái điểm ở trên nhưng mà của môi dưới. Đó là điểm phía trước của môi dưới, chỗ mà môi đỏ với lại cái da nó gặp nhau, ở bề mặt môi đỏ với da gặp nhau. Môi đỏ là vermilion này nhé. Okay, you come to the next point. Now, this is pretty much familiar point for us. We already have seen the pugonion. Pugonion is the hard tissue point on the most anterior point of the chip, anterior point on the outline of the symphysis that we have already seen. But the same point on the soft tissue chin is also a soft tissue pugonion, and it is denoted as PG dash. Dạ. Điểm này điểm kế tiếp là điểm quen thuộc của chúng ta. Đó
có cái điểm tương ứng ở bên xương á, là điểm nhô nhất của cầm xương, và bây giờ là điểm nhô nhất của cái cầm và mô mềm, thì đó là điểm O trong mô mềm, viết tắt là B, R không phải, BG phải. Yeah, so that's the point PG dash. Then we also call it as POG, Pogonion. So POG dash. Yeah. Hoặc là có khi các anh chị sẽ viết là thêm O vô, POG dash cũng được, tức là BOR chứ phải. And then we have again the familiar point, which is the menton. Yeah. Menton, we have seen this point on the heart tissue analysis, which is the lowest point on the outline of the symphysis, on the lower border of the mandible. Here, similar point here is on the soft tissues. We call it the soft tissue menton, denoted as M, capital M, small e dash. Điểm kế tiếp là điểm quen thuộc, bởi vì mình đã có cái điểm tương ứng quen ứng, đó là điểm thấp nhất của cầm xương, của cây cầm xương, và cái này là điểm thấp nhất của cầm mô mềm ở phía trước. Nó cũng lấy tên là menton, nhưng mà nó tên nước phải, đó là menton mô mềm, M